Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình có đặt mua một cái chiếc khoan một chiếc khoan động lực ở trên Tiki. Thì hôm nay mình sẽ review cái sản phẩm này cho tất cả anh em cùng xem. Nếu anh em nào có nhu cầu tìm hiểu thì có thể là tham khảo qua. Giờ mình sẽ cùng bóc hộp cái sản phẩm này. Đây một chiếc khoan của Bosch anh em nhé. Không sao. Này là bên trong cái hộp. Đây là mình mua cái loại này là có hộp anh em ấy. Đó. Mình bỏ sản phẩm này ra. Đó. Rồi, hết rồi. Không có gì nữa. Cái tay cầm này, cái bộ này khá là tiện lợi, mình đi làm mình xách cái thứ là mình đi nó khá là hay. Này là sản phẩm của Bosch anh em nhé. Đó. Cái sản phẩm này là cái máy của mình, là máy mình đặt mua cái máy là GFP 550. Đó. Đây. Anh em thể xem đây. Đó. Máy khoan động lực GFP. Đây là tháng 5 sản xuất là tháng 9 2017. Mình giờ sẽ tập trung với sản phẩm này. Đó. Sản phẩm chính của mình đây. Rồi. Đó. Thì mình sẽ bỏ cái nắp này ra. Rồi. Đây là một cái phiếu bảo hành của nhà sản xuất này. Đó. Đây là cái hướng dẫn sử dụng này. Đây là có một cái lớp xốp này. Đó, mình bỏ lớp xốp đi. Cái này là thước đo độ lông sâu. Đó. Cái sản phẩm này của mình là là một máy khoan và một cái hộp này, và cái bộ phụ kiện này tặng kèm bộ phụ kiện là 90 chi tiết. Đó, mình sẽ xem. Rồi, ở đây là có một chiếc máy này. Máy này cũng khá là nặng tay, anh em ạ, nhưng mà nó rất chi chắc chắn. Ở dưới này có cái tem chống hàng giả, tem chống hàng giả của Bosch. Anh em xem. Đó, đây là cái tem chống hàng giả nhé. Đó. Mình xem các phụ kiện đã. Cái này là một cái tay cầm này, một tay cầm khoan động lực này, có một cái tay cầm này giúp mình khoan nó đỡ mỏi tay hơn này. Rồi. Đây là các phụ kiện nó tặng. Rồi. Thì mình sẽ bỏ hộp này ra. Cái hộp này anh em thấy mình thấy khá là rộng. Cái hộp này mình thấy khá là rộng đấy. Đó, anh em xem, cái hộp này khá là rộng, có thể đút vừa khoan.
Mình thấy bộ sản phẩm này khá hay. Bộ sản phẩm này là GFP của mình, là máy của mình là GFP 550. Đầu này, đầu khoan rất là chắc chắn. GFP 550. Đó. Xoay ra xoay vào thì mình kèm này. Rồi. Thì cái hộp này mình sẽ được vừa chức quan như này. Trong sách đi làm chỉ tiện. Cái hộp này nó khá là dày và chắc chắn. Nó khá là dày và chắc chắn. Sách rất là tốt tiện. Đó. Rồi. Đó, anh em thấy nào, sách khá là tốt. Các đồ đạc như ốc vít cái thứ là mình có thể là vứt vào trong này cũng được. Đó. Mình trước là mình định lấy con J320 cơ, GBM 320 ấy, nhưng mà con đấy thì nó công suất nó nhỏ hơn một chút. Con này công suất nó là 550W. Đây anh em xem. Đó, 550W. Con này 550W thì mình mua cái bộ này là bộ Freedom ấy, đâm ra nó có tất cả những cái phụ kiện này. Đó. Dạ. Đó, còn cái hộp này mình thích nhất là cái hộp này. Cái hộp này nó làm bằng nhựa rất là chắc chắn này. Nhựa rất là chắc chắn. Cảm nhận đầu tiên của mình là cái hộp này rất là ấn tượng này, nó tiện này. Mình ốc vít là mình có thể là đút ở đây nó rất là tốt. Đó. Ốc vít mình có thể đút đây là rất là tiện, nó quá là tốt rồi. Xách đi gọn nhẹ này. Đó. Giờ mình sẽ tập trung vào cái nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Đây. Đó. Quyết định mãi mới mua máy này. Trước cái tham khảo của dòng Makita, nhưng mà sau mình lấy của Boss. Đó. Ở đây là có nơi sản xuất là cái này Boss là thương hiệu của Đức rồi này, đúng không anh em? Đó, anh em làm nghề anh em biết cái này thì được sản xuất ở China, Trung Quốc, nhập khẩu nhà máy đặt ở Trung Quốc chứ không phải là hàng Trung Quốc anh em nhé. Thì bây giờ mình sẽ điểm qua cho anh em xem là các chi tiết linh kiện kèm trong bộ sản phẩm này nhé. Rồi, đây. Rất là 4 cái mũi khoan này. Đó, bộ sản phẩm này nó có 4 cái mũi khoan này. Đó, 4 cái mũi khoan. Cảm nhận là cái mũi khoan này hàng của Boss, nó đấy tặng kèm nó cũng khá là chất lượng hơn so với những cái khoan mua ở ngoài, cái mũi khoan mua ở ngoài. Thì ở đây là mình có một cái mũi 10 này, đây là mũi 4 này, mũi 6 này, và ở đây là một cái mũi 8 này, mũi 8 này, và một cái mũi 10 này. Đó, mũi 10. Đây là 4 mũi. Rồi, đây là vít này, các vít và lở. Những cái lở này thì tặng kèm. Lở này của nó đi theo từng loại vít ở đây. Đó. Lở này đúng ở ngoài thì cũng mua được cái lở này. Cái hàng này cũng khá là tốt. Đây. Cứng cáp. Đó. Có 4 loại nở. Mình bóc luôn thôi. Ở đây. 3 loại nở. Đi kèm với này 3 loại vít luôn. Đấy, ở đây. Rồi. Tiếp đến là mình sẽ được tặng 2 cái mũi bắn vít. Đó. 2 cái mũi bắn vít này thì anh em thấy nó có chất lượng không ạ? Đó. Cái đầu này cũng khá là dài. Đầu này cũng khá là dài. Đó. Đầu khá là dài.
Cái này mình bắn nó cũng tiện hơn, những cái chỗ cần nó cái nó độ sâu thì mình sẽ bắn dùng cái loại vít dài này, cái đầu bắn vít dài nó sẽ tiện. Đây là mũi khoan bê tông, mũi khoan bê tông đúng không? Khoan tường này mình có thể khoan tường mình có thể dùng đây. Đây anh em xem cũng khá là hay. Tặng kèm các chi tiết này mình thấy khá cần thiết, mua bên ngoài thì mình khó mua được cái hàng như này. 10 mini này, và cái mũi này là mũi 8 ni này. Đó, 10 mini và 8 mini. Đó. Cái này là 5 này. Cái này 6, 6 và 3. 6 và 4. 6 và 4. Đấy, được tặng 4 mũi này nữa này. Đó. Thì đấy là toàn bộ những cái phụ kiện tặng kèm trong cái bộ sản phẩm GFP 550 Freedom này. Đó. Đây. Đó, toàn bộ cái này. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành là cào tem thử con máy này trước. Đó. Trước khi cào thì mình sẽ cân lên cho anh em xem thực tế cái trọng lượng của cái máy này là bao nhiêu, tính cả dây cáp này nhá, tính cả dây này. Đó, và sau đó mình sẽ cào cái tem này thử xem nó có phải là hàng chính hãng hay không. Đó. Mình sẽ cân thử máy này nhá. Máy này không có dây cáp, có cả dây cáp luôn, mình cân có cả dây cáp luôn, xem nó được bao nhiêu nhá. Đó. Đây, anh em có thể nhìn thấy cân đấy. Cân bằng cân này thì nó không hiển thị chính xác lắm. Đó, mình cứ gọi nó khoảng là 1,8 kg cả dây cáp. Đó. Đó. Anh em nào mà thấy nặng có thể mua những model nó bé hơn. Đó, còn mình đây là cái model này là GFP 550. Đó. Cái này Freedom thì nó có cả cái hộp này anh em nhé. Đó, có cả cái hộp như này, có hộp sách này. Đó. Bây giờ mình sẽ tiến hành cào cái mã số này. Đó. Xem có phải là hàng chính hãng hay không. Đó. Và bây giờ mình sẽ nhập cái mã số này. Được chưa? Mình sẽ nhập cái mã số này để mình kiểm tra luôn, và cũng như là mình bảo hành luôn. Đó. 8102 này. Gửi 8099 DAC cách 8102 1686 1686 và 82451. Rồi, chuẩn 82451. Và mình sẽ nhập cái mã của máy này, 7090 nữa, A còng 7090. Đây là mình sẽ nhập cái số series nhé. Xin lỗi các bạn, đây là cái số series này, số series của máy này. Vừa nãy mình cào để mình lấy cái mã số an ninh 7090 22364 22364 22364. Đó, 7090 22364. Rồi mình kiểm tra lại một lần nữa, 8102 2168 8102 1686 1686 này, 1686 và 82451, chuẩn rồi. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành gửi đến 8099. Rồi. Mình xem tin nhắn báo về này. Đây là sản phẩm chính hãng. Chết, máy mình nó đang bị loạn cảm ứng. Đó, thì ở đây các bạn đấy đây, các bạn thể đọc đây đó, đây là sản phẩm chính hãng này. Đây là sản phẩm chính hãng Boss Việt Nam, xin lưu lại mã an ninh và số series để được bảo hành theo quy định. Đó, rồi, ok, vậy là đây là anh em đã biết đây là sản phẩm chính hãng rồi. Đó. Rồi. Thì mình nói qua mình cũng
Đấy, qua một chút con máy này mình đặt mua đó. Đây con máy này mình mới đặt mua trên Tiki. Đây mình mua trên Tiki đây. Đó, đây là cái phiếu này. Đó. Đây. Đó, Tiki Vĩnh Lộc mới. Đó. Con máy này thì nó có một cái, nó như các máy khác, nó cũng có một cái đầu vặn này, đầu vặn kèm theo như này. Đó. Đó. Nó có đầu vặn kèm theo. Đây có chế độ đảo khoan thường và khoan búa, nó có cái ký hiệu ở trên này luôn cho anh em. Đó, mình thấy là khá là hay cái dòng bốt này. Trước mình định mua của Makita cơ, nhưng mà xong mình lại quyết định mua này. Đây là chế độ búa này, búa bên này này, đó, búa này và chế độ khoan thường này. Thì mình sẽ test thử trực tiếp cho mọi người xem cái khoan bê tông, đúng không ạ? Thì cái đầu kẹp này của nó có thể kẹp được mũi cả mũi 13 cơ. Đó, mình có thể là kẹp thử cho mọi người xem nhé. Đợi mình một chút. Đây, ở đây mình có mũi 13 đây. Mũi này mũi 12 này, và cái đầu kẹp của nó đến 13 cơ. Cái này thì có thể là giữ ở đây, bấm. Đây mình mũi 12. Đó, cái này có thể kẹp được mũi 13 này. Vừa kẹp được. Rồi, đó. Đó, đó. Giờ mình sẽ lắp vào, mình thử khoan gỗ trước. Mình thử gỗ trước anh em. Mình vặn chặt nó lại. Anh em nào mà chưa quen thì có thể là mới tìm hiểu thì chưa quen thì có thể phải giữ cái này phải cẩn thận, còn mình không thể bấm, mà chưa quen tay mình không thể bấm giữ cái này được. Này. Nên mình phải dùng cái này, mình siết chặt nó lại. Mình sẽ khoan gỗ thử. Dây cũng khá là dài, cái dây sản phẩm này mình thấy khá là dài. Rồi. Đầu phích của nó là đầu phích cắm là đầu phích tròn nhé. Phần nhựa này, cái phần đầu phích là mình thấy làm chất liệu của họ làm cũng khá là tốt, chắc chắn. Đó, anh em có thể nghe tiếng máy. Đó, đây tiếng máy của bốt. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành khoan thử. Đó, mình sẽ tiến hành khoan thử nhé. Mình sẽ khoan bằng gỗ trước. Nào. Đây là cái nút đảo chiều rồi này. Đó, cái này thì không còn cãi. Và cái bên này thì mình có để vào chế độ khoan thường này. Khoan búa thì bên này, mình khoan bê tông mình có thể để. Đó, đây mình sẽ khoan thử cái này trước, khoan gỗ trước, xong mình sẽ khoan thử bê tông sau. Để mình test kiểm tra chất lượng luôn, kiểm tra chất lượng máy luôn. Rồi, đó thì mình cũng đầu tiên thì khoan thì mình sẽ để nhẹ xuống thôi, đúng không? Mình khoan mình lấy dấu rồi. Đó, mình bấm nhẹ xuống. Khi có lỗ rồi bắt đầu mình khuấy dần xuống. Đó. Đó. Xuống rất nhẹ nhàng, xuống rất là ngon. Đây là mình bấm xuống từ từ, chứ mình không xuống một lúc luôn. Đó. Thôi mình xuống lên đây nó không ấy rồi, không lại xuống gạch mất. Rồi. Ui, mũi khá là đẹp, thấy khá là đẹp. Các bạn nào xem
Đó, mũi nó khá là đẹp, tuyệt vời, mịn luôn. Dạ. Đó, thì sau mình sẽ test và khoan thử bê tông cho mọi người xem. Đấy, mình thử cái mũi to nhất, nghe tiếng máy kêu rất là đã. Thân máy mình thấy khá là chắc chắn, có hàng chính hãng. Giờ mình sẽ nắp cái thử cái mũi khoan bê tông nhé. Rồi, mình sẽ khoan thử. Đó. Đây là mình đang để cái chế độ khoan thường. Còn bây giờ mình sẽ thử chuyển sang chế độ khoan búa xem cái lực xuống nó như nào nhé. Mình nghĩ là xuống nó sẽ mạnh hơn vì nó có thêm cái lực búa. Đó, nghe tiếng nó khác. Rồi. Mình thấy cảm nhận nó khá là mạnh khi mình cho cái lực búa sang khoan là sang chế độ lực búa ấy. Khoan búa thì nó có thêm cái đập búa nó xuống nó chỉ mạnh. Mình có cái tay cầm ở đây, nó trang bị cho mình cái tay cầm này, cầm nó thêm cái khoan nó chắc chắn hơn. Đấy. Các bạn có thể cầm vặn chặt nó lại. Cái này thước này, nếu mà bạn nào muốn đo độ lông sâu ấy, thì mình có thể gắn thêm này vào. Rồi, đó. Như này. Thước này khi nó chạm xuống thì nó sẽ đến vị trí thước này. Như này. Rồi. Thì con này thì là con GSB 550 Freedom. Đó. 550 Freedom anh em nhé. Con này mình đặt mua trên Tiki, đặt mua trên cái showroom chính hãng của Boss trên Tiki. Thì mình thấy cái gian hàng này của Boss ấy, thì họ bán cũng giá nó cũng khá là tốt so với những gian hàng khác ở trên Tiki ấy. Thì các bạn nào quan tâm thì có thể là tham khảo cái đường link bên dưới mình để, đường link của shop này mình để bên dưới, thì các bạn có thể vào đấy tham khảo và đặt hàng mua sản phẩm này hoặc là mua các sản phẩm khác của Boss, gian hàng chính hãng của Boss ở trên Tiki ấy. Thì các bạn có thể là vào đấy các bạn xem. Đó. Thì cái gian hàng chính hãng của Boss này thì ở trên Tiki mình thấy cũng khá là nhiều anh em đánh giá tốt về cái sản phẩm này nên mình cũng mua thử. Đó. Thì mình không biết là trên Sen Đỏ hoặc là trên Shopee là có gian hàng chính hãng của Tiki của Boss hay không, mình cũng chưa có tìm hiểu, nhưng mà mình thấy ở trên này thì giao hàng là vận chuyển là miễn phí. Đó, giao hàng vận chuyển miễn phí là toàn quốc. Đó, thì mình thấy nó khá là hay. Đó. Còn ở những cái chỗ khác thì chắc là phí vận chuyển nó sẽ mất phí vận chuyển. Đó. Nó chỉ hỗ trợ khoảng 30-40 nghìn thôi. Đó. Thì
thì các bạn có thể là tham khảo qua. Với cái sản phẩm này thì anh em làm cơ khí cũng như là làm quảng cáo như mình ấy, thì mình cũng thấy nó khá là phù hợp. Đó, trọng lượng nó không quá là nặng lắm, nó chỉ khoảng 1,8 kg nếu mà không tính cái dây cáp này. Đó. Đây thì ở phía sau đây thì có cái đầu khóa, ở đầu kẹp mở khóa này. Mình thì mình không có dùng đến, mình thường là mình sẽ cầm tay mình vặn luôn. Đó, nhanh nó tiện. Thì đây là trong này nhìn qua đây cái khe này. Đó, toàn bộ là dây đồng. Đó, mình nhìn thấy đấy, toàn bộ là dây đồng này. Đó, hàng bốt rất chi là tốt. Đó, thì video của mình xin kết thúc tại đây. Cảm ơn cả anh em đã quan tâm theo dõi video. Xin chào anh em và hẹn gặp lại anh em trong các video review sản phẩm, những sản phẩm khác mà mình có cơ hội mình trải nghiệm, mình mua mình trải nghiệm thì anh em đăng ký kênh cũng như là bấm chia sẻ video này nếu anh em thấy thích thì hãy bấm like. Đó, thì trong thời gian tới nếu mình có các video khác thì anh em có thể là nhận được thông báo ngay. Đó, xin cảm ơn tất cả anh em đã quan tâm theo dõi cái sản phẩm review này. Rồi, xin chào anh em nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video. Thì Các bạn có thể không được tốt như là máy quay trên các bạn có thể là bấm vào nút đăng ký để nhận những video mới nhất khi bên mình upload những cái review các sản phẩm tiếp theo, như là các video về hướng dẫn các bạn làm những đồ trang trí bằng đèn led, thì các bạn có thể bấm vào nút đăng ký, sau đó các bạn nhấn vào chuông để nhận thông báo. Các bạn có thể bấm like cũng như là chia sẻ video giúp hongdev.com nhé. Thì bên mình xin cảm ơn các bạn rất chi nhiều. Chúc các bạn luôn luôn thành công trong cuộc sống. Nhớ ghé thăm kênh YouTube của bên mình thường xuyên để nhận những video mới nhất. Cảm ơn và chào các bạn.